nãy sân sau giờ sân trước nhà mình nè, nó lá nó bay quá trời luôn này, thấy không, tè tua luôn. Thì rồi mới chân bão hồi trưa nè, lá cây đổ rụng quá trời nè. Sân sau nhà mình nè, còn cái cây nó bị ngã, nó gãy nè. Cái nhánh này không biết nó gãy từ đâu nó ra nè.